Chào mọi người, mình đang có gừng, chanh và hoa đậu biếc nè. Hôm nay mình sẽ pha trà gừng và trà chanh với hoa đậu biếc nha. Đầu tiên là mình đun nước trước. Hoa đậu biếc mình sẽ rửa sơ cho sạch bụi bẩn nha mọi người. Giờ thì cho hoa vào ly. Khoảng 5 đến 10 hoa mỗi ly thôi. Càng nhiều hoa thì màu sắc sẽ càng đậm. Hoa đậu biếc chứa các hoạt chất có công dụng làm đẹp da, đẹp tóc, chống lão hóa nè, ngăn ngừa ung thư, tăng cường hệ miễn dịch. Gừng thì giúp hỗ trợ tiêu hóa, làm ấm cơ thể. Chanh thì có nhiều vitamin C, cũng hỗ trợ tiêu hóa và hệ miễn dịch nữa. Nói chung là tốt cho sức khỏe. Gừng mình chỉ dùng khoảng như đây thôi nha. Mình sẽ cắt chanh sẵn luôn. Gừng rửa sạch và cắt lát. Mình có thể gọt vỏ hoặc không đều được hết. Cho gừng vào ly này. Rồi cho thêm đường. Cho nước sôi vào. Ly này sẽ làm trà chanh nên mình sẽ để sang một bên nha. Đợi nước nguội bớt mình mới cho chanh vào. Giờ mình sẽ làm trà gừng. Trà gừng thì uống nóng, còn trà chanh sẽ uống lạnh nha các bạn. Hoa đậu biếc có thể dùng để kiểm tra độ pH nước. Nước càng chua thì càng có màu tím, và ngược lại, càng ít chua thì càng có màu xanh dương. Rất là thú vị luôn á. Đây nè. Giờ mình sẽ làm trà chanh cho các bạn thấy sự biến đổi màu sắc nha. Đang màu xanh dương nha các bạn. Giờ cho chanh vào nè. Đó, thấy nó thành màu tím chưa các bạn? Trà chanh thì mình thêm đá hoặc để tủ lạnh uống sẽ ngon hơn. Vậy là đã hoàn thành 2 thức uống của ngày hôm nay rồi. Các bạn có thấy thú vị không? Nhớ nhấn like nha các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào thứ Tư tuần sau. Bye bye.